Vô tình anh lại được gặp em trong giấc mơ, luôn đi bên anh qua bao tháng năm dài. Đi chung thời gian vượt qua bao nỗi buồn, một mình trong tâm tư cô đơn anh lại thầm ước. Vô tình anh lại được nhìn em trong nỗi đau, con tim thơ ngây em đâu thấy đâu ngờ. Cơn mơ phù du mình như quen kiếp nào, rồi lời yêu ta trao cho nhau luôn thề nguyện ước bên nhau kiếp người. Và rồi từng giọt nước mắt nước đẫm trên khóe mi kia vẫn tuôn trào, vì thời gian qua trong tâm hồn em vẫn luôn đau đớn với hoài nghi. Cuộc đời kia đã mang theo bao nhiêu cay đắng với nỗi buồn, để giờ đây ôm bao đau thương truyền thế gian. Đừng buồn em hỡi khi bông hoa ban mai xưa kia vẫn chưa tàn, cũng là khi ấy trong tâm hồn anh như đã quên đi bao buồn đau. Tình yêu ta như ánh ban mai đang sáng soi muôn sắc màu, không gian bao la vô tình tìm thấy tình mình trong giấc mơ. Thanh xuân chỉ có mình em mà thôi, tô má em hồng ngày vũ quy bên gia đình. Một chiếc nhẫn xinh chứng minh cho đôi mình trọn đời trọn kiếp bên nhau ngàn năm, đẹp tình đẹp nghĩa bước lên thành đường. Mình bên nhau ta cùng hứa đến già, lễ cao trầu kết duyên tình thông gia. Dẫu hồng dao mỗi môi kề môi hẹn thề rằng đôi ta sẽ về chung một nhà. Trái tim em đây chỉ có chân tình, vì yêu anh em đâu cần toàn tình. Tuy giờ đây em còn đang trắng tay, nhưng vì anh sẽ có ngày đổi thay. Mơ trăm năm đôi mình mới chung thuyền, một ngàn năm ta mới về chung lối. Nên người ơi anh cần chi lắng lo, bên cạnh em anh sẽ bền duyên đâu. Em chẳng ngại đời bao gian khó, khi có anh bước cùng đời em. Lòng hạnh phúc có nhau đi bên đời, làm cuộc sống hát vang câu tình ca. Mơ ước một ngày mai tươi sáng, luôn có anh chẳng cần giàu sang. Đời gian khó vẫn không thay đổi lòng, vì ta đã mãi nên duyên vợ chồng. Kính thưa toàn thể tất cả quý vị quan khách, giờ đây nghi thức mừng tiệc lễ vu quy của cô dâu và chú rể diễn ra tại Tư Gia, xin phép được bắt đầu. Xin được hân hoan chào đón tất cả quý vị quan khách, chúng ta đã cùng có mặt tại đây để tham dự buổi tiệc vu quy của cô dâu và chú rể. Lời nói đầu tiên, Minh Tú xin được phép thay mặt cho gia đình cũng như nhạc sống thì tất cả quý vị quan khách đang có mặt tại đây lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Các ông, các bà cùng toàn thể cô dì chú bác và họ trẻ gái, qua thời gian dài tìm hiểu của hai cháu được sự nhất trí của hai bên gia đình, hôm nay ngày lành tháng tốt, hai bên gia đình tổ chức đại lễ cho hai cháu. Trước tiên tôi được xin phép được thay mặt gia đình xin trân trọng giới thiệu đoàn tiến lễ đến họ nhà gái. Ngày hôm nay gồm có ông, các bà đại diện cho bên nội, bên ngoại, hàng xóm cùng toàn thể các bạn thanh niên nam nữ đã tiến lễ và có mặt trong hội trường hội nhà gái ngày hôm nay. Lời đầu tiên tôi xin phép được thay mặt xin chân thành cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu ông, các bà cùng toàn thể cô dì chú bác và các tân quý khách có mặt trong buổi đại lễ ngày hôm nay. Một lời chúc sức khỏe dồi dào, tràn đầy niềm vui và hạnh phúc trong cuộc sống. Chúc buổi đại lễ của chúng ta hôm nay thành công tốt đẹp. Gửi phúc tới hai bạn trẻ trăm năm hạnh phúc ngày hôm nay, cũng như để giới thiệu thành phần đoàn đại diện gia đình nhà gái đón tiếp đoàn đại diện gia đình nhà trai. Quý vị, lỗ chẳng có tinh thần lớn để chào đón đi ạ. Xin hội trường cho một phần pháo tay để lồng nhiệt chào đón.
Tôi xin đại diện cho gia đình họ nhà gái xin kính chúc sức khỏe các ông, các bà, cô dì, chú bác của hai họ, hai gia đình cùng toàn thể các vị khách quý có mặt tại hội trường ngày hôm nay mạnh khỏe, thành công tốt đẹp. Vui quá xa là vui, nhà trai bên gái ai nấy cũng thật tươi. Tân hôn tôi chúc chú để vui, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên giàu cao. Cô dâu duyên dáng xinh đẹp là xinh đẹp, mối chú chồng nhau và tuyệt vời lại cứu đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên giàu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai thì hăng hái, chứ bên gái có cái gì đâu. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tin nhau này tôi cứ nhau cho thằng sau. Anh tin cho rồi tôi với anh này mặc dù luôn nha. Ông xui cũng đang nói với bà xui. Dâu giới để hiện xứng lứa lại vừa đôi à ngang. Ngày nay xung hợp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xa là vui. Trong năm duyên tình vững bền, thương nhau chọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn trên nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con từng đầu lòng là một bé trai nghiệp là quán nha. Với những lời hay ý đẹp vừa rồi thì bác đã giao lưu với tất cả quý vị. Và giờ đây thì bác cũng nhã ý tặng đến tất cả quý vị những ca khúc thật tuyệt vời. Xin trân trọng giới thiệu và kính mời bác Khuê cùng tiến về. Vì là cánh thư miên miên em chữ cô em học tròn. Này là bánh trứng mẹ già tự tay gói gửi cho con. Này là áo len bao nhiêu đêm thâu em ơi em đang. Nay em gửi ra tới chiến trường mang chúng tình hậu phương. Vào áo em sớm tôi nghe trong lòng cười tươi, xuân đang về trên khắp đất trời.
một người bác của gia đình ạ. Trân trọng kính mời bác Sơn. Vâng, bác Sơn đang chọn những ca khúc tuyệt vời nhất, một món quà được chuẩn bị rất là chu đáo, rất là chỉnh chu. Và giờ đây bác sẽ cùng giao lưu với tất cả quý vị một ca khúc ạ. Thời tiết hôm nay cũng rất là biết chiều lòng người, cho nên đã mang một cơn mưa tới tưới mát cho không khí đang rất là nóng nực của chúng ta. Và giờ đây thì tất cả quý vị chúng ta thưởng thức những món ăn trong một không gian rất là lãng mạn, cũng như là một thời tiết thật là biết chiều lòng người thế này. Và giờ đây xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với phần chuẩn bị rất là chu đáo, rất là kỹ lưỡng, rất là chắc chắn đến từ một người bác thân thương của gia đình ạ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ơn anh đã tin tưởng em bao ngày qua. Em sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ lấy anh. Trong tương lai còn chúng ta cho dù gái trai, thì trong yêu ơi hạnh phúc ấy chẳng gì sánh. Anh bên em dù bao nhiêu khó khăn, anh quan tâm trong lời thở than. Này cảm ơn nhé chồng ơi, này cảm ơn nhé chồng ơi. Bao yêu thương dành cho anh đã thôi, em sẽ mãi mãi cho anh được vui. Này cảm ơn nhé chồng ơi, này cảm ơn nhé chồng ơi. Vào một ngày từ sáng ta đi cùng nhau, và lòng anh đã hứa yêu em dài lâu. Chưa thay lòng như anh cho em buồn, lại ướt hoen đôi bờ mây. Này một khi đã hứa xin anh đừng quên, rằng từ nay chỉ có mỗi riêng mình em. Đã như là giấc mơ bên anh là lòng đã yêu anh hơi người. Nhớ không em bao nhiêu ngày tháng qua, tình đôi ta đã trao nhau qua thiết tha. Lòng anh hứa sẽ mãi mãi không đổi thay, và con tim chỉ biết yêu em. Nói đi em yêu chỉ có anh. Nguyện trên môi em trao anh những khúc ca. Từng ngày qua bên nhau chắc em nhận ra, rằng anh đây chỉ có em.